Suma không còn chịu đựng nổi áp lực và cuối cùng đã suy sụp. Dưới cơn giận dữ và sự thất vọng, Mazume bị đuổi ra khỏi nhà. Bà Suma mắng Mazume rằng, chính vì việc cô yêu đương đã khiến chúng tôi khổ sở thế này. Cút đi cho khuất mắt, cô vẫn còn yêu Salei nên mới cố tình đưa bọn trẻ đến đây để dụ dỗ nó quay về. Bà Suma nói với Mazume rằng hành động của cô thật đáng xấu hổ. Hãy nhìn những đứa trẻ tội nghiệp này đi. Mazume không còn cách nào khác, chỉ biết đưa bọn trẻ đến căn lều của Salei. Phải nói rằng hoàn cảnh thật sự quá đáng thương. Trong khi đó, Agari cũng đang cùng vị hôn thê vội vã lên đường. Hassan thì nói với Fariba rằng, tôi không còn yêu cô nữa, cút đi nếu không tôi sẽ đánh cô. Đừng bao giờ đến đây nữa, tôi không muốn nhìn thấy khuôn mặt xấu xí của cô thêm lần nào. Sau khi đuổi Fariba đi, Hassan cảm thấy cô gái này và cha cô ta đã sỉ nhục anh nhiều lần, bây giờ họ hối hận và đang cầu xin sự tha thứ. Lúc này, Aliga cũng đưa họ lên núi để chuẩn bị cắm trại, họ mang theo một ít nước và thức ăn. Aliga cũng đang phiền lòng vì mái nhà bị dột. Đúng lúc đó, Atlas trở về, không thấy hai đứa con của Salei đâu, hỏi ra mới biết bà Suma đã đuổi chúng cùng Mazume đến căn lều của Salei rồi. Atlas biết chuyện thì vô cùng tức giận, không hiểu tại sao lại đuổi bọn trẻ đi. Bà Suma nói với Atlas rằng Mazume đã làm bà nổi giận vì cô ta đứng về phía Salei, nhưng bà không hề nghĩ rằng lũ trẻ vô tội và sẽ không làm hại ai. Thậm chí hai đứa nhỏ đó còn hiểu chuyện hơn cả anh và Aslan. Bà Suma trách Atlas suốt ngày chạy nhảy lung tung, không chịu ở lại chăm sóc bọn trẻ. Atlas nói với bà Suma rằng Salei đang sửa xe. Anh tin rằng bà và Aslan sẽ phải hối hận vì hành động tồi tệ này. Bà Suma khẳng định việc mình làm là đúng và sẽ không bao giờ hối hận. Bà không phải là đầy tớ của anh và Salei để hầu hạ trong khi họ suốt ngày nhàn rỗi. Cùng lúc đó, Aliga đưa họ vào rừng để nghỉ ngơi, thác nước ở đây trông rất đẹp. Atlas vẫn thắc mắc tại sao bà Suma lại có thể nhẫn tâm đuổi bọn trẻ đi như vậy. Chúng thực sự vô tội. Hiện giờ Salei đã vào trong đó, việc chăm sóc bọn trẻ là lẽ đương nhiên, tại sao bà Suma bây giờ lại trở nên thực dụng đến thế? Đây là điều khiến Atlas không thể nào hiểu nổi. Atlas nói rằng mẹ thực sự không nên làm như vậy, nhất là khi Salei đang sửa xe bán tải. Anh khuyên mẹ đừng đối xử với bọn trẻ như thế, vì dù sao chúng cũng đã được giao cho họ chăm sóc. Atlas bảo bà Suma rằng khi Salei quay lại, mọi người chắc chắn sẽ hối hận. Dù biết hành động của mẹ là sai nhưng Atlas không thể ngăn cản được bà. Chỉ biết khuyên nhủ hết lời. Trong khi đó, Hosen vì dịp lễ Ết đã ăn quá nhiều hạt khiến cổ họng bị đau không chịu nổi. Fariba lại đi tìm bà cụ. Mỗi khi trong nhà vừa yên ổn được một thời gian, Fariba lại khơi mào tranh chấp và đánh nhau. Sidika luôn hy vọng gia đình không có xung đột. Nhưng thực tế không như vậy, không phải Aliga gây chuyện thì là Hosen tìm cớ, hoặc là Isaac. Đúng lúc này Fariba trở về. Isaac hỏi tại sao cô lại đi tìm bà cụ và Hassan. Tại sao lại rời đi? Vì Fariba vừa về đã trốn biệt trong phòng, Isaac mắng cho cô một trận tơi bời. Sidika bảo họ đừng cãi nhau nữa rồi đưa Fachiba ra ngoài. Có thể thấy trong lòng cô đang rất buồn khổ. Hiện tại Salei vẫn còn ở trong tù, không biết tình hình thế nào. Alia nói sẽ nhờ vả các mối quan hệ để bảo lãnh Salei ra, nhưng mọi việc không thể nhanh chóng như vậy. Đã nhiều tập rồi không thấy Salei, hy vọng anh ở trong đó vẫn ổn. Mà dù em đưa bọn trẻ về căn lều, không biết phải làm sao. Atlas đề nghị nên dạy cho cô nàng ngốc nghếch này một bài học để sau này không dám tự ý chạy lung tung khi chưa được phép. Fariba nhiều lần chưa được sự đồng ý đã đi tìm Hassan, còn nói dối là đang dọn dẹp phòng. Aliga đến nhà ông Sayervan để hỏi thăm, hóa ra Fatima đến thăm ông ấy và Aliga đã đi cùng. Giờ đây, hai con đường hoàn toàn khác biệt đang mở ra trong ngôi làng, một con đường đầy ắp tình yêu và sự sống mới, con đường kia lại tràn ngập sự mất mát, khước từ và đổ vỡ tình cảm. Khi anh trai của Salei là Aliga và Fatima cùng nhau xây dựng tương lai, một chương mới của tình yêu đã bắt đầu. Mối quan hệ của họ đầy hy vọng, một đám cưới ấm áp dường như đã cận kề. Còn về phần Salei, bao giờ anh mới được trả tự do? Khi một ngày mới bắt đầu, Aliga đưa vị hôn thê Fatima cùng chị dâu đi lo việc ở nơi xa.
Thời tiết rất xấu, đường xá xa ôi, Aliga đề nghị ăn trưa trước khi đi tiếp. Trên đường phải lái xe cực kỳ cẩn thận, họ cùng nhau vào nhà hàng, vị hôn thê của Aliga trông rất cao giáo và xinh đẹp, đám cưới của họ cũng sắp được tổ chức. Cùng lúc đó ở trong làng, Mazume đang chăm sóc các con của Saleh ăn sáng. Có vẻ như hai đứa trẻ được Mazume chăm sóc rất tốt, trông chúng rất sạch sẽ. Bà Suma đi tới nói với Mazume rằng họ không thể cứ chăm sóc bọn trẻ mãi được. Nhưng Saleh không có nhà, không ai có thể lo cho chúng. Thật không may là Saleh đang ở trong tù. Bà Suma yêu cầu Mazume đưa bọn trẻ đến căn lều để Saleh sớm biết đường mà quay về. Nhưng trong lều không có ai sẽ chăm sóc chúng đây? Không thể bỏ mặc bọn trẻ một mình ở đó được. Bà Suma và chồng đầy dẫy những lời phàn nàn về Saleh, cho rằng Saleh đã làm hỏng xe của họ mà cũng chẳng ai thèm đến thăm nom bọn trẻ. Đưa chúng đến căn lều đi, để Saleh hiểu rằng chúng ta không phải là người hầu của nó. Thật may là có Mazume ở đó, nếu không chẳng biết bọn trẻ sẽ ra sao. Aliga sau khi cho vị hôn thê ăn xong thì tiếp tục lên đường. Còn Fariba lại một lần nữa đi tìm Hassan để cứu vãn cuộc đời tan vỡ của mình, hy vọng được quay lại bên anh. Nhưng những lời cô nói ra lại có chút không thật lòng. Hassan cũng đang rất phiền lòng. Anh đã cầu hôn Mazume vài lần nhưng đều bị từ chối. Fariba mỉa mai Hassan nhếch nhác như một kẻ lang thang. Hassan nói Fariba đã đuổi anh ra khỏi nhà nhưng sau đó cô lại tự quay về. Thật khó hiểu khi những người từng yêu nhau sâu đậm như vậy mà Hassan lại thay lòng đổi dạ nhanh đến thế. Hassan liên tục đuổi Fariba đi, nói rằng anh không còn hứng thú với cô nữa và sẽ không quên những gì Fariba và Ali đã làm trong quá khứ. Fariba trách Hassan vì một bà cụ mà cam tâm để vị hôn thê phải đau khổ. Cô nói sẽ không để anh rời xa mình dễ dàng như vậy. Trước đây cô từng ép Hassan xây nhà để anh sống độc lập. Nhưng Hassan đúng là hạng người không thể nâng đỡ nổi, quay đi quay lại đã cầu hôn Mazume. Trong khi đó, bà Suma ép buộc Mazume đưa bọn trẻ về lều của Saleh để anh ta sớm trở về. Mazume không muốn nhưng bị bà Suma cưỡng ép. Cơn mưa xối xả trút xuống, Mazume không còn cách nào khác đành đưa các con của Saleh vào trú ẩn trong căn lều nhỏ. Lòng cô đau nhói nhưng vẫn nhen nhóm một tia hy vọng về Saleh. Dưới sự xua đuổi của bà Suma, họ đã về đến căn lều trên núi. Thiết bị trong phòng vẫn còn đó, Mazume bảo bọn trẻ rửa tay chân rồi bật lò sưởi cho ấm áp, sau đó lấy chăn gối ra. Trở về căn lều cũ, bọn trẻ cũng cảm thấy rất vui, chúng tranh nhau ngồi cạnh lò sưởi. Lúc này mưa rất lớn, nước sông trong thung lũng dâng cao. Ông Aliga đang giúp bạn dọn dẹp rác thải ở đập nước. Bầu trời âm u cũng giống như tâm trạng của Mazume vậy. Atlas không đành lòng nên đã chuẩn bị mang chăn và bếp đến cho bọn trẻ. Anh thực sự tức giận vì cha mẹ không muốn cho chúng ở lại nhà. Mazume dù trong hoàn cảnh khắc nghiệt vẫn đang nỗ lực hết mình để tạo ra một không gian an toàn, ấm áp cho bọn trẻ. Cô dọn dẹp phòng và lau bức ảnh của Saleh, bọn trẻ cũng giúp cô làm việc đó. Họ cùng nhau xây dựng lại hy vọng trong cuộc sống vì người mà họ yêu thương. Mazume lấy kẹo chia cho mỗi đứa một viên. Lũ trẻ rất nhớ cha và càng thêm dựa dẫm vào Mazume. Lúc này, Mazume thực sự đã hết lòng vì bọn trẻ. Cô mang lại cho chúng sự ấm áp và trở thành chỗ dựa tin cậy. Có thể thấy, nhờ có Mazume mà bọn trẻ mới nhận được sự chăm sóc tận tình đến vậy. Mazume nói với bọn trẻ rằng Atlas sẽ đến cửa hàng mua cho chúng một ít thức ăn. Ngôi lều hiện vẫn còn vài chỗ bị rò rỉ nước mưa, nhưng Atlas cũng đã kịp mang chăn đến căn lều cho họ. Bọn trẻ ngoan ngoãn nằm cạnh Mazume, cô đang ủ ấm đôi chân cho chúng, nhưng nước mưa từ mái nhà vẫn cứ rò rỉ xuống khiến cô cảm thấy rất lo lắng. Atlas khi thấy ngôi nhà mới không có ai, anh đoán ngay là Mazume đã đưa bọn trẻ về ngôi nhà cũ. Đúng lúc Mazume và bọn trẻ đang cảm thấy bất an nhất thì Atlas đã xuất hiện. Anh trìu mến ôm lấy đứa nhỏ vào lòng. Mazume nghĩ rằng thà để bọn trẻ ở đây còn tốt hơn là quay về nhà, bởi vì khi về đó, bà Suma và Asen chắc chắn sẽ mắng nhiếc chúng. Atlas liền trấn an Mazume, cứ để bọn trẻ ở lại đây, tôi sẽ đi mua thêm các nhu yếu phẩm và thực phẩm cần thiết. Tôi sẽ không lấy đồ ăn hay bất cứ thứ gì từ nhà mình đâu,
Nếu bà Suma có mắng, tôi sẽ tự ra cửa hàng mua. Tôi sẽ mua tất cả những gì chúng ta cần, như vậy sẽ không có ai đến làm phiền hay mắng mỏ bọn trẻ nữa. Có thể thấy, vào thời điểm quan trọng này, người đáng tin cậy nhất vẫn là Atlas và Mazume. Họ đúng là những người bạn trung thành nhất của Saleh. Atlas định đợi tạnh mưa sẽ dán vật liệu cách nhiệt lên mái nhà để không còn bị dột nữa. Anh hỏi đứa nhỏ người trong ảnh là ai và có yêu cha mình không? Có Mazume và Atlas bên cạnh, bọn trẻ cảm thấy không còn cô đơn. Đây là nơi chúng lớn lên nên mọi thứ đều rất quen thuộc. Đứa nhỏ cởi áo khoác, chạy nhảy trong phòng và chơi với chú gấu bông yêu thích. Nhìn chúng nô đùa vui vẻ với Atlas mới thấy đối với trẻ con, nơi đây có hơi thở của cha và những ký ức sống cùng cha nên chúng rất muốn ở lại. Sidika bảo Fachiba đừng đi lung tung nữa. Hãy ở nhà giúp việc, không được tìm bà cụ và Hassan nếu chưa được phép. Nói xong, Sedaye ra chuồng dê để dọn dẹp. Nhà có nuôi dê nên mỗi khi trời mưa, Sidika lại vô cùng bận rộn. Atlas bảo Mazume cứ ở lại lều với bọn trẻ, anh đi chuẩn bị thêm nhu yếu phẩm và thức ăn. Atlas cũng không biết những ngày qua Aliga đang làm gì mà vẫn chưa đưa được Saleh ra khỏi tù. Việc này phải tuân theo thủ tục pháp lý nên không thể vội vàng. Hiện giờ nước đọng trên mái vẫn chưa dọn sạch, anh dặn Mazume chăm sóc bọn trẻ thật tốt. Trong khi đó, Fariba cũng đang nỗ lực dọn dẹp sân vườn. Atlas lên mái nhà kiểm tra. Phải nói là Saleh đã làm chống thấm cho mái nhà này từ vài năm trước rồi. Giờ là lúc cần tu sửa. Mazume nhìn nụ cười của bọn trẻ mà thầm hy vọng cuộc sống của chúng sớm được ổn định trở lại. Sau khi bị bà Suma đuổi đi, Mazume và bọn trẻ đã có một buổi chiều bình yên trong căn lều cũ của Saleh. Cô quyết định sẽ sống ở đây cho đến khi Saleh trở về. Atlas, với tư cách là bạn thân của Saleh, kiên quyết ủng hộ Mazume và bày tỏ sự bất bình với hành động của mẹ mình. Sự che chở của Atlas và Mazume đã giúp bọn trẻ có nơi nương tựa giữa điều kiện khắc nghiệt. Vì Saleh, cô đã kiên trì vượt qua tất cả. Họ như đang ở một thế giới khác, rời xa sự ồn ào của làng quê để tận hưởng sự yên bình tự nhiên này. Sidika vẫn đang chăm sóc đàn dê của mình. Lúc này, chú chó nhỏ nhà Ali lại vừa sinh thêm con. Bọn trẻ rất thích chó nên Sidika cũng đang cho chúng ăn. Mazume cùng bọn trẻ tận hưởng khoảng thời gian bình lặng và hạnh phúc trong lều, đặt nền móng cho một tình cảm gắn bó lâu dài. Chắc hẳn Saleh cũng đang rất lo lắng cho sự an nguy của các con. Tuy nhiên, ngay cả khi ở nơi bình yên này, Aliga vẫn không thể gạt bỏ những suy nghĩ về Saleh, điều đó thôi thúc anh phải hành động. Trong làng, Mazume vẫn luôn ở bên cạnh canh giữ, mang lại cảm giác an toàn cho bọn trẻ. Đã lâu không quay lại căn lều, chúng tò mò quan sát mọi thứ quanh mình, và Mazume đã giúp chúng gợi nhớ lại những kỷ niệm thú vị trước đây. Trong khi đó, cuộc sống của những người khác vẫn tiếp diễn như thường lệ với những công việc vụn vặt hàng ngày. Nhà cửa được sửa sang mới, mọi người nỗ lực duy trì cuộc sống bình thường mà không hề hay biết về cơn bão cảm xúc đang diễn ra ở một nơi khác.